Đã đến với nghe của Đông, Thành và Phúc ngày hôm nay ạ. Thì trước khi bắt đầu nghe nhạc thì cho phép em xin một vài phút để em có thể giới thiệu cái hệ thống mà tụi em sẽ trình diễn ngày hôm nay. Thì đầu tiên là em sẽ giới thiệu về mẫu loa. Thì hôm nay tụi em sẽ trình diễn mẫu loa của Sonusfaber đến từ Ý. Đây là mẫu loa AIDA 2 SE. Thì em tin là mọi người đã quá quen thuộc với nữ hoàng AIDA rồi. Tuy nhiên mẫu AIDA 2 SE này có một cái điểm rất là đặc biệt, đó chính là phần da. Thì phần da thuộc của mẫu loa này được hợp tác với lại một thương hiệu đến từ Ý với tuổi đời là 140 năm rồi, là Phúc. Thì Phúc này mọi người có thể tìm thấy da của họ ở trên những cái ở trên những cái nội thất sang trọng, hoặc là ở những cái thương hiệu xe như là Rolls Royce hoặc là Bentley. Thì đó là điểm đặc biệt của mẫu loa của chúng ta ngày hôm nay. Và đến với hệ thống thì tụi em sử dụng hệ thống của McIntosh, mà nổi bật ở trong đó chính là mẫu Power Amp MC 2.1 kW ở đây. Thì đây là mẫu Power Amp có công suất là 2000W và được thiết kế là 3 khối. Điểm đặc biệt của mẫu Power Amp này là nó được thiết kế với 2 ngõ input. Thì tại sao em lại nói đặc biệt? Bởi vì cái grade mà em đang xài ở đây á là C12000, cũng đến từ thương hiệu McIntosh luôn. Thì cái grade này có một điểm đặc biệt, đó chính là nó được thiết kế vừa là đèn và vừa là bán dẫn. Có nghĩa là mọi người có thể lựa chọn giữa đèn hoặc bán dẫn tùy thuộc theo cái sở thích, hoặc là cái thể loại nhạc mọi người sử dụng, coi như là 2 trong 1. Tuy nhiên á, thì nếu mà mọi người kết nối nó với một cái ampli mà chỉ có một ngõ vào thôi á, thì cái chuyện mà chuyển đổi nó sẽ hơi bất tiện một chút, tại vì mọi người sẽ phải thao tác với ở phía sau sợi dây. Tuy nhiên á, thì với MC 2.1 kW á, thì ampli này mang 2 ngõ input, cho nên là mọi người muốn nghe đèn hoặc là mọi người muốn nghe bán dẫn, mọi người chỉ cần chuyển ở cái ngõ chuyển ở đây. Thì đó là điểm đặc biệt của con Power này. Thì con Power Amp này là bán dẫn. Về nguồn phát á, thì tụi em sử dụng CD12000. Đây là mẫu SACD player đầu bản của McIntosh và cũng mang thiết kế là vừa đèn vừa bán dẫn luôn. Về âm thanh thì tụi em có SME, một thương hiệu đến từ Anh Quốc, và đầu kim thì tụi em sử dụng kim quang học của DS Audio đến từ Nhật Bản. Về phần stream nhạc thì tụi em sử dụng thiết bị đó là Select DSM đến từ thương hiệu LINN, là một thương hiệu của Scotland. Thì bây giờ tụi em sẽ biểu diễn những bài hát để than trước, và tụi em sẽ để là hình thức là bán dẫn.
Tiếp theo vẫn là đĩa than, vẫn là đầu kim quan học. Mình sẽ chơi một cái bản nhạc khác nó sôi động hơn một chút.
sẽ mở qua CD. Và tiếp theo sẽ là một bản nhạc cụ có hơi hướng Trung Hoa một chút.
set diễn ngày hôm nay, của set diễn lần này á, thì tụi em sẽ sử dụng stream và tụi em cũng sẽ đổi cái input để tụi mình có thể sử dụng để nghe thử cái pre đàn của McIntosh như thế nào. Và cái bài hát mà tụi em muốn gửi đến mọi người tiếp theo đó chính là bài hát Ước mơ của mẹ, đến từ ca sĩ Văn Mai Hương. Mẹ con của mẹ ngày ấy. Con hỡi ước mơ của mẹ thế nào? Đã quá lâu chẳng còn ai hỏi mẹ như thế. Suýt chút nữa mẹ cũng quên mình từng thế nào. Cũng có ước mơ, mơ được sống cuộc đời riêng mình. Khi con bé mẹ ước sau này lớn lên, mẹ sẽ tung bay đi khắp chân trời nhân thế. Rồi bỗng nhiên một ngày trong mẹ có con, ước muốn khi xưa đã hóa ra con từ bao giờ. Mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Trước mẹ vẫn thấy con đổ vô trên sân, thế mà giờ đây con lớn hơn sau ngàn năm ấy. Rồi con cũng có ước mơ riêng mình, và con cũng cố gắng theo hết mình. Con ơi, hãy ước mơ thành phần mẹ. Mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Mẹ chẳng bao giờ tin bé con của mẹ ngày ấy. Vừa chớp mắt vài giây con đã lớn như thế này. Giờ con đã đứng ngay trước mẹ đây, và con đã chứng minh cho mẹ thấy rằng con đã lớn rồi. Mẹ vui lòng, mẹ vui lòng. Ước muốn khi xưa mẹ cất lại như một kỷ niệm. Bài hát vừa rồi thì cũng kết thúc cái set diễn của tụi em. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Thì tụi em sẽ bắt đầu một cái set diễn mới vào nửa tiếng nữa. Thì nếu mọi người muốn trải nghiệm thêm thì có thể quay lại.
và tụi em vẫn ở đây để tư vấn và hỗ trợ cho mọi người. Cảm ơn mọi người.